Xin chào các bạn. Sau đây mình xin review một cái app ngữ pháp tiếng Trung mới của bên mình. Đây là cái app ngữ pháp tiếng Trung mới nè. Mình bấm vào. Đó, cái giao diện của cái app này nó như vậy nha. Đó, nó sẽ chia theo cái một cấp độ, chủ đề, trắc nghiệm. Chủ đề nè, đó, trắc nghiệm. Và bên đây á, là nó liên kết với những cái app khác của bên mình luôn. Rồi cái phần này là cái cài đặt nè, bạn có thể chọn ngôn ngữ. Ngôn ngữ ở đây là bạn muốn giống như là mình đang học ngôn ngữ Trung đi, mà mình đang học bằng tiếng Việt thì mình sẽ cài cái ngôn ngữ mặc định là tiếng Việt. Còn mà mình là người nước ngoài á, mình học ngôn ngữ học cái ngữ pháp tiếng Trung này nè, đó thì mình sẽ chọn vô, nó có những cái ngôn ngữ như vậy. Bạn sẽ chọn một cái để bạn học. Ví dụ bạn là người bạn muốn học nó bằng tiếng Anh nè, đó bạn có thể chỉnh nó bằng tiếng Anh, rồi xong bạn thoát ra đó, nó tiếng Anh như vậy nè. Đây rồi, ok, mình chỉnh nó lại tiếng Việt nha. Rồi, ok. Đây, cấp độ là sao? Cấp độ nè là bên mình nó chia theo 4 level, giống như bên tiếng Anh vậy đó. Người mới bắt đầu nè, beginner, rồi sơ cấp đó, rồi tới trung cấp và cuối cùng là cao cấp, nâng cao á, ấy là rồi những cái từ loại 1 2 3 4 1 2 3 4 nè, ở mỗi cấp độ thì mình sẽ phân ra. Đó, khi mà vào từ loại nè, đó bạn sẽ, khi mà người mới bắt đầu thì sẽ học những cái từ loại này, rồi những cái dưới đây là phần ngữ pháp liên quan tới những cái từ loại của nó. Đó, là nó chia theo cấp độ. Ví dụ danh từ là thuộc cấp độ 1 là cái dành cho người mới bắt đầu, là người ta sẽ học danh từ trước. Rồi số từ, lượng từ cũng vậy nè. Làng với là người mới bắt đầu sẽ học cái phần này. Rồi ý là người mới bắt đầu cái phần sơ cấp á, thì người ta sẽ học cái phần này. Rồi khi mà bạn lên cao cấp á, thì bạn sẽ học cái lượng từ pha này nè. Thì lúc đó cái pha này nó sẽ nằm trong một số từ và lượng từ của cái phần nâng cao đây nè. Đây, như vậy đó. Còn chủ đề là bạn sẽ chia theo chủ đề như vậy nè. Đó, mình có những cái chủ đề như vậy. Là trong đó từ loại, ví dụ từ loại đi đó, bên này là phần trắc nghiệm, là để cho bạn làm những cái trắc nghiệm liên quan tới từ loại đó đó. Nó trộn lẫn, xáo trộn những cái bài tập trắc nghiệm danh từ, động từ, tính từ gì đó. Rồi ngữ pháp là những cái phần này nè, đó là nó bao gồm hết tất cả những cái từ loại mà thuộc 4 cấp độ luôn. Đó là chia theo chủ đề. Trắc nghiệm là sao? Trắc nghiệm là khi bạn học ngữ pháp xong, bạn sẽ làm những cái bài test trong đây nè. Đó, ví dụ mình chọn đây một bài test dành cho người mới bắt đầu đi. Đây là một đoạn văn đọc hiểu đi, bạn đọc xong thì nếu mà bạn không biết là những câu hơi khó đối với bạn không hiểu á, thì bạn có thể bấm vô cái nút dấu chấm than dưới đây nè. Đây là cái phần gợi ý cho bạn coi xong đó. Rồi bây giờ bạn sẽ chọn đáp án. Cái phần câu này nè, na cơ phẳng trên phi chẳng xảo, ở đây là chọn đúng sai, thì câu này là sai, tại vì người nói là ý cơ rỉnh tru ta là điện, cho nên câu này là sai, bạn chọn vào đáp án sai. Rồi đây cũng vậy, khi bạn đọc ở đây rồi 4 cái đáp án dưới đây bạn không có biết là chọn cái gì, lúc này bạn sẽ bấm vào gợi ý đó, bạn coi xong rồi bạn tắt đi, rồi bạn sẽ chọn đáp án như vậy. Đó là dành cho người mới bắt đầu. Rồi ok, tới phần sơ cấp thì nó sẽ cao hơn một chút đó, cái bài đọc nó dài hơn một chút, và những cái câu của nó cũng khó hơn một chút. Rồi trung cấp thì khó hơn nữa. Ví dụ đó, nó sẽ có một cái đoạn văn đọc hiểu như vậy nè. Rồi khi bạn đọc xong thì nó sẽ có cái chữ Q ở đây là câu hỏi. Nó hỏi là cái bài này chủ yếu nói về cái gì hay cái gì đó, bạn dựa theo câu hỏi đó. Rồi bạn đọc 4 đáp án dưới đây, nhưng mà bạn không có chắc được, tại vì cái kỹ năng đọc hiểu nhiều khi của bạn kém á, bạn không có chắc được là mình đọc đúng hay sai. Thì lúc này bạn sẽ bấm vào đây coi cái gợi ý đó. Đó, bạn đọc xong coi gợi ý, bạn có cái ý để bạn hiểu rồi, thì lúc này bạn mới chọn đáp án đó. Rồi còn cái phần, ví dụ mình học theo chủ đề đây, mình học về giới từ nè đó, bạn bấm qua ngữ pháp, giới từ sai đi, bạn coi đó. Ở đây có phần luyện tập là dành riêng cho cái mục sai di này nè, sai số 1 này nè đó, thì bạn chọn đáp án vô đó, ví dụ như vậy đó, thì nó sẽ hiện ra cái câu dịch tiếng Việt ở đây
cho bạn. Tiếp theo nha, ví dụ在听音乐nè, ở在做作业, ví dụ vậy đó, nó cũng sẽ hiện câu tiếng Việt ra cho bạn, câu dịch tiếng Việt. Còn mà bên cấp độ thì sao? Cấp độ bạn coi nha, ví dụ mình coi động từ năng nguyện đi. Những cái động từ năng nguyện thuộc tổng hợp là những cái động từ năng nguyện luôn. Bạn sẽ vô bạn coi nè. Đó. Thì bạn chọn đây. Đó, khi bạn chọn vô thì nó sẽ hiện ra những cái câu dịch tiếng Việt cho bạn. Đó, là vậy. Rồi còn một cái thú vị ở đây là các loại câu này, ví dụ cái chủ đề các loại câu đi. Mình chọn đại một cái câu, ví dụ một câu nghi vấn đi. Nè, bạn vô cái luyện tập. Đó, đây là cái yêu cầu của đề bài. Đó, thì xong cái phần này nó sẽ hiện cái câu tiếng Việt ở đây là yêu cầu của cái đề trên đây nè, dịch của cái tiếng Trung trên đây, câu cái trên đây nè. Đó. Rồi, xong khi bạn làm xong câu này nó có chỗ tiếp theo ở đây, bạn bấm qua. Đó, rồi bạn làm tiếp như vậy đó. Đó, rồi nó cũng như vậy, tương tự như vậy. Mình sẽ review tiếp cái phần mà trắc nghiệm cho các bạn nha. Bây giờ mình chọn một cái đề đi. Một cái đề, ví dụ đề số 2 nè. Mình có ví dụ như vậy. Rồi, ví dụ như vậy đây. Rồi mình chọn đại một cái nè. Đó, ví dụ đúng thì nó sẽ hiện màu xanh như vậy. Rồi các bạn cứ chọn đi. Rồi xong khi mà các bạn làm xong á, đây nó sẽ có cái phần báo kết quả cho bạn. Câu nào làm đúng nè, câu nào bạn làm sai đó thì nó sẽ hiện lại cái đáp án đúng, và nó gạch cái đáp án sai của bạn thành màu đỏ như vậy. Câu nào bạn làm đúng thì nó vẫn để màu xanh như đây, như vậy. Rồi các bạn làm xong rồi, các bạn muốn làm lại, các bạn bấm vô làm lại. Đó, nó sẽ cho các bạn làm lại như vậy, nó lại xáo trộn tiếp cái câu hỏi. Thì những cái phần luyện tập khác cũng tương tự như vậy. Rồi khi bạn làm xong một phần đó, rồi các bạn coi nha. Hồi nãy mình làm cái đề số 2 đó, thì cái kết quả mà mình làm được là 20% đó, nó sẽ tô một khung như vậy. Rồi trên đây nè, mình làm kết quả là gần được 100%, nó sẽ tô tròn cái khung đó là cái đề đó bạn đã làm rồi, và nó báo kết quả cho bạn như vậy. Đây. Rồi, mình cho các bạn coi sơ những cái phần ngữ pháp của nó nha. Ví dụ câu liên động này, đó, bạn bấm vô, nó sẽ có nè, có 4 mục. Cái đầu tiên là cấu trúc nè, rồi tới cái cách dùng, xong rồi tới cái ghi chú, có một cái còn có những cái nhận biết nữa nè. Đây, ví dụ cái liên từ này đó, nó có cái phần nhận biết ở đây là những cái liên từ nào thuộc quan hệ nào đó. Xong đó, đây là tất cả những cái phần mà mình review cái app này cho các bạn, để các bạn có thể học và tổng hợp. Nói chung là nó tổng hợp lại những cái ngữ pháp cho các bạn. Thì nói chung là trong quá trình làm thì cũng có những cái sai sót, mình cũng bổ sung và chỉnh sửa. Thì trong lúc mà các bạn học thì có những cái vấn đề cần thắc mắc gì á, thì các bạn có thể gửi mail qua cho tụi mình để đưa ra những cái ý kiến cho tụi mình, để tụi mình sửa và chỉnh sửa cho nó tốt hơn, hoàn thiện hơn cái ứng dụng này. Cảm ơn các bạn đã đón xem video review của mình. Chúc các bạn học tiếng Trung thật tốt.